Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel mình. Clip ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục đi máy bay. Yeah, và lần này máy bay rất là xịn và rất là đông người nha, không sợ bị rớt máy bay nữa rồi. Ngày hôm nay mình dắt theo thằng cháu của mình đi nữa. Gì đây? Ồ, cuốn sách sinh tồn à? Ý, cái gì vậy? Nó đọc cái gì vậy? Hả? Cái gì mà giá có ai cái gì vậy? Ê, đừng nói gớm máy bay, dính vô. Ừ đúng rồi, dính tay chú nè, dính vô. Gì vậy? Anh phi công ơi, đừng nói gớm máy bay lần nữa nha. Ơi, tôi kêu dính tay mà tại sao lại buốt? Rồi, gớm máy bay lần 2. Anh đầu chọc ơi, đừng bắt cháu của em, nó biết bố cu anh ơi, đừng bắt nó mà anh ơi. Và thế là chúng ta là rớt máy bay lần 2. Trời ơi, rớt mà đổ máu tới háng vậy đó. Ý, có đồ ăn nè. Điều đầu tiên khi bạn rớt máy bay là mình đi bằng. Rớt này. Rồi, ăn hết cái đống này mới được. Úi rồi ơi. Ý, chị Diễm làm gì ở đây vậy chị Diễm? Trời, chị Diễm tới máy bay cái chị Diễm banh kèn ra. Ui giời, nhìn tay chị Diễm kìa. Sao làm được vậy? Trời. Thôi, bây giờ mình đi kiếm đồ đây. Điều tiên rớt máy bay là các bạn phải đi kiếm đồ, tại vì rất nhiều vali rớt ra. Đấy nè, cái màu hồng này. Ui rồi, lượm được cục khăn giấy. Ui, bên trong thì có nhiều đồ mà lượm chỉ được trái banh. Ai làm chó cho mình ném đi. Trời ơi, nói chuyện mình giống thằng tự kỷ ghê không? Trời, rồi siêu đi lượm như con chó luôn. Trời ơi. Rồi, kiếm đồ nữa. Bực thiệt chứ. Ý, chặt cây được nè. Muốn sinh tồn thì chúng ta phải có gỗ. Mình gấp máy bay nữa rồi. Được trước á, mình gấp máy bay á, mình biết, các bạn biết sao mà mình về được không? Tại vì á, mình lặn xuống biển á, cái mình chích đuối cái người ta phát hiện mình, cái người ta đem mình về, người ta cứu mình. Ui dồi, một câu chuyện thật ly kỳ và hấp dẫn ha. Bây giờ thì mình sẽ kiếm chỗ nào đó để sinh tồn. Trong rừng thì nguy hiểm lắm. Ở dưới kia có biển kia. Ok, bây giờ mình sẽ đi ra biển nha. Mà chỗ này không có cát, mình thích biển có cát cơ. Biển gì mà toàn cỏ không à. Thôi đi đây. Let's go. Rồi, mình đã tìm thấy biển rồi bạn ơi, ở đằng kia có cát kìa. Giờ mình sẽ bơi qua. Mà nước về bơi làm chi? Đâu giống mà lần trước nước nó cạn mà mình vẫn thích thể hiện. Rồi, tới nơi rồi, cát nè. Trời ơi. Biển là phải có cát đúng không? Đói bụng mà. Kiếm gì ăn mới được. Rồi, mình sẽ chọn địa điểm này làm địa điểm sinh tồn nha. Rồi tí xíu mình thử ở đây, thử thách ở đây thêm mấy ngày luôn. Lần trước mình ở đây mất cặt ở một cái đảo hết 1 ngày, bây giờ mình sẽ ở lại đây 3 ngày luôn. Thử đặt thử thách cho riêng mình. Nãy mình bơi giờ hết máu rồi nè, không hết dính máu rồi. Mấy đứa con gái hết tưởng mình tới Hán luôn ha. Phải vậy chứ, tới Hán sao tụi nó dám theo. Trời ơi, chặt mấy cái mới ra nè. Ly thì bự như cái gì á, mà lụm được có 2 cái. Ý cái màu hồng nè. Rồi, kiếm một bộ nào đẹp ơi. Tự nhiên mặc áo sơ mi cargo nhìn như bóng Long Xuyên. Ok, mình đang đói bụng các bạn ơi. Không biết trong mấy cái vali này có đồ ăn không. Rồi, sẽ toàn cái màu hồng không vậy? Ý, có đồ ăn nè. Thôi mình đi tí xíu ăn. Giờ đi đập tiếp. Cái gì mới hiện ra vậy? Cái gì vậy? Ý, mưa rồi. Ôi, trên biển có 2 con cá mập. 2 con cá mập tự nhiên mắc cạn lên đây. Để coi trong này có gì đây. Ok, mình sẽ xây nhà trước nha. Chơi luôn nhà nhỏ thôi. Chơi nhà nhỏ thôi. Thôi chơi nhà lớn thôi, chơi nhà nhỏ thôi. Rồi. Nhà lớn chi của mình ở.
Rồi bấm E để đặt. Rồi giờ đi kiếm gỗ. Gỗ bự các bạn, nó nói gỗ bự chứ không phải gỗ nhỏ. Đây mình chặt gỗ nhỏ, đây mới là gỗ bự nè. Đấy, không biết chặt được không nữa. Ủa, ôi lại hư cấu lại cứt. Rồi chặt ra, chặt ra. Đấy, cái này mà đi vòng tròn chặt nó mới đều, đúng không? Này, rồi rớt, bum rồi. Đấy, các bạn chỉ làm được 2 khúc gỗ thôi à. Mình đâu phải con gì đâu mà lên một lần 3 khúc gỗ. Không lẽ được bằng đầu hả? Rồi, để thêm nữa. Chúng ta cần tới 8 khúc lần mà mình mới có 4 khúc mà. Cái lộn 13 đúng không ta? 13. Hay siêu. Ý có con gùa. Gùa nè. Gùa nè. Tao chặt đầu mày, tao lấy cái mai. Rồi, cái mai này chúng ta có thể hứng nước đáy hay không? Hứng nước mưa để uống. Đúng không ta? Đây. Nghe. Rồi, hứng nước mưa để uống. Ý con chim. Chim định bay hả? Chim cái gì đây? Mình muốn ăn thịt mà tự nhiên đưa mình cái đầu chim. Theo đầu chim không bằng đầu chim mình nữa. Ui giỡn quá dục. Kiếm cái gì đó ăn mới được. Thôi mà xây nhà tiếp đi. Mình rất thích xây nhà. Tại vì lần trước mình ở đó mình không được xây một căn nhà nào hết. Mình rất ức chế. Nên là bây giờ mình sẽ cố gắng xây nhà. Rồi uống nước vô cái. Mà uống rượu không? Uống rượu chi? Uống rượu không có tốt. Mình đang đau bụng nữa. Cho nên là bây giờ mình cần ăn. Trước tiên ăn mình phải xây cái nhà. Mình rất thích xây nhà bạn biết. Mệt quá. Mệt vãi. Bởi chưa, ngã chưa. Rồi. Mệt vãi trưởng ra. Thằng cháu mình á, nãy đi máy bay á. Trước khi lên máy bay như nó chọc quê mình là mình sẽ bị rớt máy bay lần nữa. Đấy, rất thiệt. Và bây giờ nó đã bị bắt cóc. Định mình, cái thằng đầu chọc. Làm tự nhiên bắt cháu tao. Lúc đó mình đang nằm quay tay á lắm. Lúc đó mình đang nằm hấp hối nữa cho nên là không có kịp thuốc nữa. Cũng phải hấp hối nữa mà. Đang tới Hán. Không phải. Là rớt máy bay bị chảy máu á. Cho nên là đuối nằm ngủ một giấc nữa mới dậy. Đó giờ mình sẽ đợi mình xây nhà. Má đi chậm quá. Thôi mệt vãi trưởng. Thôi không xây nhà nữa đâu. Mà còn có một tí à. Thôi đi xây luôn. Đấy, mình là một người đó là rất là thích xây nhà. Cho nên dù thế nào mình vẫn xây được căn nhà này để mình làm gì nào. Ok bây giờ mình sẽ chặt hướng này. Chặt hướng này hình như là nó sẽ ngã theo hướng trước rồi. Cho lẹ. Mệt phà. Ngã chưa? Chưa ngã nữa hả? Cây gì mà da như chó vậy? Rồi. Đây để làm mấy cái gỗ. Rồi. Đâm khúc gỗ bự này luôn. Rồi. Đâm thêm khúc nữa. Rồi. Hình như chúng ta chỉ còn vài phút nữa thôi. Sắp hoàn thành căn nhà rồi. Chỉ còn 3 phút nữa. Rồi đi kiếm thêm 3 cái nữa. Yeah. Rồi, 1 khúc. 2 khúc. Rồi, ngon chim. Ok. Đây là đặt vô thôi. Đấy. Nhà vậy không biết có bị sập không ta. Cái này là cái cửa hả? Ô, đi xuyên được luôn kìa. Để heo đi xuyên gỗ được luôn. Kìa. Vậy là chắc là mình xây chưa xong cho nên nó chưa đặt. Bây giờ xây xong luôn. Ok, để tôi sẽ xây. Mà còn có 1 phút nữa thôi mà. Đâu rồi? Đây rồi. Ok. 1 phút chạy nó lẹ hơn. Ủa, đói lắm rồi các bạn ơi. Phải ăn mới được. Vô.
Rồi, xong căn nhà. Yeah, chúng ta đã xây được căn nhà rồi. Đấy, vậy mới đủ sinh tồn nè. Ý, có cái gì này? Hình cái thuyền hả? Ôi, giống cái thuyền đó vậy. Ok, để mai mình gửi cái thuyền đó mình xem thử ngoài có gì nha. Này, ở đây có con cá mập, mình sẽ chặt nó. Để lấy thịt mình ăn. Chặt, mổ bụng nó, mổ bụng nó. Trời, chặt cái gì vậy? Nữa nè, chặt xịt máu luôn. Rồi, ủa, tại sao chặt cái bụng lên, rớt cái đầu. Cái game này nó thích đầu nha, hồi nãy chặt cái mình chim nó rớt ra cái đầu chim. Phải thiệt. Game quái. Ok, chúng ta phải sinh tồn. Mình sẽ lấy lửa trại. Nó bị cắm trại rồi. Bật lửa này. Ôi, coi chừng trái nha. Tại mình mặc áo tay dài, coi chừng trái áo mình đi ra ngoài mình quẩy lên là hết chi. Trời ơi, mình giống điên vậy. Rồi. Thiếu đá hả? Thiếu đá thì mình đi đạp đá, mình đi lụm đá là có gì vậy? Nhưng mà mình đi nướng thịt cái. Qua bên đây nướng. Rồi, hình như miếng thịt nhỏ đó là miếng thịt của con chim. Đúng rồi. Trời tối các bạn ơi. Tối thui luôn rồi. Không thấy gì cả. Ơi. Phải chờ con chim. Con chim lơ. Ê, con chim này. Mày hả chim? Mày dám hổ báo với tao hả chim? Bay trước mặt tao thì có chết. Mày hiểu không? Mà tại sao tao chỉ nhận được cái đầu của mày thôi vậy? Nó sẽ tự cất miếng thịt vô đúng rồi. Ok. Tự nhiên bắt chim cái nó yểm thịt đó lộn. Gớt miếng thịt vô cái ba lô đó, xong. Cái này hình như nướng lẹ hơn cho nên là mình sẽ nướng thịt bự. Thịt của con rùa. Trời ơi, nhìn thịt rùa giống như thịt bò vậy. Không, giống như thịt heo. Ấy, cái này ăn được rồi nè. Ôi mà nó cháy đen thui. Trời ơi, đắng phải. Thôi đi ngủ. Xây được nhà là phải đi ngủ. Để lưu game. Ok. Rồi đi ngủ lúc nào? Ngủ đâu? Sao không leo vô được? Nhà gì như gì vậy? Biết chạy không sai à? Biết cái gì? Dịnh nút Z hả? Ok. Rồi. Bắt đầu á. Ủa? Dịnh nút Z dựa gây gỗ ngủ luôn. Phải cất vậy xây nhà để làm cái gì? Hả? Rồi lại cháy thịt. Thôi mình sáng chúng ta phải cố ăn. Dù nó đắng vậy. Em miếng nữa. Rồi ăn này hát nước, mình sẽ uống nước. Rồi hình như ở ngoài đây có nước mưa mình quên uống. Ok, bây giờ mình sẽ ra cái thuyền đi nha. Hôm qua mình nói là đúng không? Hôm sau mình sẽ đi ra cái thuyền thì coi có gì ở ngoài đây. Ok, bây giờ mình sẽ bơi ra. Đấy, như các bạn thấy là cái thuyền này là chưa có dương bờm. Nó đi được không ta? Ý. Mình thấy có cái gì lạ lạ trên thuyền này nha. Có nên lên không ta? Đây, được lên đây. Gì đây? Tên con thuyền là tên Nách. Nách. Rồi, bên đây. Tìm Timmy hả? Bây giờ mình sẽ tìm Timmy. Timmy là cháu mình, đúng rồi, cháu mình là Timmy. Ok. Đi chú. Đây, con thuyền tên là Dắt chứ không phải là Nách. Ok, thôi mình đọc Nách đi cho nó diệt hóa nhỉ. Thuyền Nách. Cái tên rất là hợp. Bây giờ mình sẽ kiếm. Có tiền. Quỷ mập đây nè. Tự nhiên in hình quỷ mập vô hộp sữa quảng cáo hay gì? Gì nữa? Gấu bông hả? Gấu bông. Gấu bông nè.
Ơi cái này là gì vậy? Ý, ghê vậy. Gì mà người 4 cưu ấy luôn. Gì mà ghê vậy? Không lưu đâu. Ở chỗ này ngủ được nè. Biết chạy nãy xây nhà em gì không biết. Cực kỳ khổ cái thân. Trên đây có gì không? Không có gì. Ý có gì nè. Có dây nè. Đây nè. Đây nữa nè. Rồi. Mình thấy có cái gì đó không ổn trên đến thuyền các bạn ơi. Bây giờ mình phải đi về lại mới được. Ở đây không ăn cày. Ok. Để coi coi. Coi mình đã làm được cái gì rồi. Ý con người 4 cưu. Ghê vậy. Rồi. Hình như nãy là người ngoài hành tinh á. Là con quỷ đầu chọc hồi nãy bắt cháu mình đúng không? Quỷ này. Nghĩ sao vậy? Cháu tao bú được có một con, mày có 4 con sao nó bú? Kìa. Rồi. Ôi rồi ôi. Chà, còn gấu bông này nãy có trong kia nè. Rìu gì? Rìu máy bay hả? Phải cất rìu máy bay. Thôi, về thôi. Bơi nè. Rồi ơi. Bơi rất là điêu luyện, rất là lẹ. Rồi. Buổi sáng đây đẹp thiệt. Tắm phát mát. Rồi. Đây là một con rùa. Con rùa đang lên bờ. Rùa mới thích lên bờ làm gì nhỉ? Mày lên bờ cho tao ăn đúng không? Cảm ơn mày á. Tao sẽ chặt cái đầu mày cho mày chết lẹ. Rồi. Lấy cái mai. Đấy, chặt ngồi lấy cái mai lấy miếng thịt thôi à. Được không? Đâu lấy cái đầu như chim kia. Chim kia giúp cái gì vậy? Lại là cái đầu. Không bằng cái đầu chim của tao nữa. Thiệt luôn á, thiệt tình luôn á. Game gì mà toàn đầu với trái đầu không. Đầu bùi không có cứ tiếc. Dục. Tao sẽ kiếm gì đó ăn. Làm thêm cái đồ hứng nước đi. Rồi. Đây có miếng thịt đúng không? Mà cháy thằng thui à. Đắng nhét luôn à. Uống miếng nước cái. Rồi. Này. Ok, bây giờ mình sẽ ở đây đến ngày hôm sau để mà mình tìm hiểu về con thuyền này. Mình cần phải nghiên cứu.